Các bạn ơi, mình có một tin sốt đây. Hai video Vinglish của mình đã nổi đến mức trang từ điển này có định nghĩa cho từ Vinglish rồi. Wow, không tin nổi. Và mình vẫn chưa làm xong. Các bạn hãy chuẩn bị xem video Vinglish thứ 3. Với lỗi này, mình thấy vấn đề ở tiếng Anh, không phải ở các bạn. Bình thường, khi người bản ngữ hỏi một câu hỏi thuộc về dạng yes-no question, thì họ đặt một trong hai từ do hoặc to be ở đầu câu hỏi. Do you like the beer? Is the beer okay? Tuy nhiên, có nhiều trường hợp mà bọn mình đoán trước về câu trả lời là no. Thì thay vào do you like the beer? Bọn mình sẽ hỏi you don't like the beer? Chúng ta có thể gọi loại câu hỏi ấy là câu hỏi xác nhận, vì người hỏi chỉ muốn xác nhận thông tin đó. Ví dụ như câu hỏi vừa rồi là một câu hỏi xác nhận phủ định, vì nó gồm một từ phủ định don't này. Nếu ai đó hỏi bạn một câu hỏi thuộc về dạng ấy, thì bạn phải trả lời rất cẩn thận. Ví dụ, hãy tưởng tượng rằng ở trường hợp vừa rồi, người ta đã đoán đúng, bạn không thích bia đấy, thì phản xạ tự nhiên theo phong cách tiếng Việt của bạn sẽ như thế nào? You don't like the beer? Yes. Không. Mặc dù mình thấy cách trả lời đấy rất có lý, nhưng nó lại sai theo phong cách tiếng Anh. Khi muốn khẳng định một câu hỏi xác nhận phủ định, thì các bạn phải khẳng định bằng một từ phủ định. You don't like the beer? No. You don't ever want to get married? No. Và khi các bạn muốn phủ định một câu hỏi xác nhận phủ định, thì lại phải dùng một câu khẳng định. You don't like the beer? Yes, I do. You don't ever want to get married? Yes, I do. Just not right now. Trời ơi, tiếng Anh rắc rối chưa? Bây giờ, mình yêu cầu bạn lấy một chiếc bút và một tờ giấy và viết ra nơi bạn đang ở bằng tiếng Anh. Ý mình không phải ở nhà hoặc ở quán cà phê, mà là thành phố, thị trấn hoặc tỉnh. Ok? Go! Dù bạn đang ở đâu, mình rất hy vọng bạn đã không viết như thế này. Mình thấy các bạn Việt rất hay nói I'm from Hai Phong City hoặc là I'm from Vinh City. Không, người bản ngữ không nói như thế. Bọn mình chỉ nói tên của thành phố và không thêm từ city ở đằng sau. Một số thành phố trên thế giới có tên bao gồm từ city luôn. Ví dụ như New York City, Mexico City, Kuwait City và Ho Chi Minh City. Nhưng với các thành phố khác như Tokyo chẳng hạn, thì thêm từ city rất buồn cười. Ở Việt Nam, có một điều là nhiều thành phố chung tên với tỉnh luôn, như tỉnh Sơn La và thành phố Sơn La. Trường hợp ấy thì nói I'm from Sơn La City cũng được. Nhưng nếu thành phố ấy thật lớn và nổi tiếng như Hà Nội, Hải Phòng hoặc Đà Nẵng, thì các bạn không nên nói Hanoi City, Hải Phòng City hoặc Da Nang City. Khi các bạn nói Hà Nội chẳng hạn, thì người bản ngữ luôn hình dung lại thành phố Hà Nội, không phải tỉnh Hà Nội. Còn nếu bạn ở tỉnh Hà Nội, thì có thể nói I'm from Hanoi Province. Còn những thành phố không trùng tên tỉnh, thì không cần thêm từ gì hết. I'm from Vinh. I'm from Nghệ An. I'm from Đà Lạt. I'm from Lâm Đồng. I'm from Quy Nhơn. I'm from Bình Định. Các bạn có còn nhớ không? Trong video Vinglish thứ nhất, mình đã yêu cầu các bạn đừng viết chấm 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 ở cuối danh sách trong tiếng Anh. Cách viết đấy được chấp nhận trong bản viết của Việt Nam, nhưng ở thế giới tiếng Anh không được chấp nhận. Các bạn cũng hãy mắc phải một lỗi tương tự với dấu phẩy, làm cho mình phát điên. Trong bài viết của các học viên, mình đọc suốt những câu như Nha Trang has great seafood, beaches. No. In my free time, I like to read books, listen to music. No. Dan is so tall, handsome. Well, yes, but no. Trong bản viết của Việt Nam, người ta rất hay dùng dấu phẩy trong danh sách gồm hai thứ. Ví dụ như, khi rảnh, mình thích đọc sách, nghe nhạc. Không sao đúng không? Nhưng trong bản viết của tiếng Anh, điều đấy không được phép. Với danh sách gồm hai thứ, chúng ta nhất thiết phải viết and. Nha Trang has great seafood and beaches. Dan is so tall and handsome. Trường hợp ngoại lệ duy nhất là khi có hệ tính từ đứng trước danh từ mà chúng miêu tả. Ví dụ như, Dan is a tall, handsome teacher. Ngoài trường hợp đó, bọn mình chỉ dùng dấu phẩy trong danh sách gồm 3 thứ trở lên. Nha Trang has great seafood, beaches, and women. In my free time, I like to read books, listen to music, and drink until I throw up. Dan is tall, handsome, and unbelievably stupid. Mình hỏi này, phát âm tiếng Anh của bạn như thế nào? Như cơm nguội thề ạ. Dù nói thế nào đi nữa,
các bạn nên tranh thử tất cả các câu hỏi các bạn có để hỏi người bản ngữ về phát âm chuẩn. Nhưng khi hỏi thì hãy hỏi theo cách đúng. Trong các lớp của mình, có nhiều bạn chỉ một từ trong bài học đã hỏi mình: Teacher, how can I read this word? Mình muốn nói, just look at it. Đây là một sự khác biệt giữa tiếng Anh và tiếng Việt. Trong tiếng Việt, đọc có cả nghĩa thứ nhất là tiếp nhận nội dung của bài viết, còn nghĩa thứ hai là phát âm. Tiếng Anh không như vậy mà. Read chỉ có nghĩa là tiếp nhận nội dung của bài viết. Cho nên khi các bạn muốn hỏi về cách phát âm thì nên nói How do you pronounce this word? Hoặc là How do you say this word? Và nếu đang hỏi một người tử tế thì họ sẽ rất vui giúp các bạn. Oh, that's easy. Anti-disestablishmentarianism. Hãy hình dung là bạn đang làm bài thuyết trình về Việt Nam và bạn muốn chuyển từ chủ đề địa lý sang chủ đề kinh tế. Bạn sẽ giới thiệu chủ đề đó như thế nào? Nói đến kinh tế, bla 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 bla. Được rồi. Và nếu nói bằng tiếng Anh thì sao? About the economy, bla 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 bla. No. Và mình cũng thấy nhiều bạn giới thiệu gia đình của họ trong bài viết như thế này. About my family, bla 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 bla. Không. Mình biết rằng các bạn có thói quen giới thiệu chủ đề mới bằng những từ về hoặc nói đến. Nhưng trong tiếng Anh, bọn mình không bao giờ giới thiệu một chủ đề bằng about. Ngoài một số trường hợp ngoại lệ rất hiếm, about không bao giờ đứng ở đầu câu. Cho nên khi giới thiệu chủ đề mới, các bạn phải dùng một cách khác. Chắc là trong tiếng Anh, cách tương tự nhất với nói đến là as for. As for the economy, bla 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 bla. Hoặc một cách khác là không giới thiệu chủ đề mới một cách đặc biệt cả, mà chỉ chuyển luôn. Blah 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 with many mountains and rivers. The economy of Vietnam, blah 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 blah. Đấy, cũng đơn giản đúng không? And about my video, it's over now. Okay. Đừng cười. Chuyện này nghiêm túc. Chắc là được rồi.